Vừa lúc tôi xử lý xong chuyện của quả ma viêm, chú hổ tử nói có một thương nhân tên Chu Khánh luôn muốn gặp tôi. Nói là một vụ làm ăn lớn. Vừa vào cửa, Chu Khánh đã lịch sự nói, nghe danh Ngô thiếu gia đã lâu, hôm nay đặc biệt tới bái kiến. Có hơi đường đột, nhưng tôi nhìn kỹ một chút, phát hiện trên người ông chủ Chu có một chút âm khí nhàn nhạt. Ông chủ Chu, không biết ông tìm tôi có việc gì? Tôi là được bạn giới thiệu đến, mọi người đều nói Ngô thiếu gia có thần thông lớn. Ở ngoài tôi nghe nhiều tin đồn về ngài, lần này đặc biệt đến tìm là vì chuyện của cụ cố tôi. Dạo trước đưa bà về nhà họ Triệu ở Xuyên Tây, hơn 10 năm rồi chưa về. Sau khi trở về không biết có chuyện gì, đột nhiên bà cứ nằm liệt giường và nói những điều ngớ ngẩn suốt ngày. Tinh thần càng ngày càng tệ, đi khám bác sĩ cũng không tìm ra nguyên nhân. Vì vậy mới mời Ngô thiếu gia qua xem thử. Xin hỏi một câu, cụ cố nhà ông bao nhiêu tuổi rồi? Cụ cố tôi năm nay 103 tuổi, trước đây sức khỏe rất tốt. Đi lại không cần dùng gậy, ăn uống ngủ nghỉ cũng không có vấn đề gì. Dạo trước bà nói muốn về quê, nên tôi đã đưa bà về quê ở vài ngày. Sau khi trở về thì bà đổ bệnh. Ngô thiếu gia, ngài giúp tôi xem thử, liệu có phải bà đã đụng phải thứ gì không sạch sẽ không? Ông chủ Chu, tôi có thể nhận việc này, nhưng trước khi đi, tôi có vài câu hỏi muốn hỏi ông. Sau khi cụ cố trở về, bà có đến nơi nào không sạch sẽ, hoặc nơi có nhiều âm khí không? Ví dụ như nghĩa địa, rừng sâu, hoặc lò hỏa táng chẳng hạn. Có, sau khi về quê, bà có ra mộ cụ ông để đốt vài tờ giấy. Mộ tổ của chúng tôi vẫn ở Xuyên Tây, chưa bao giờ rời qua đây. Hàng năm đều là tôi về quê tảo mộ, không biết chuyện này có liên quan gì không? Trong thời gian cụ cố ở quê, bà có làm gì kỳ lạ không? Có gì khác với bình thường không? Tôi nhớ có một chuyện rất kỳ lạ. Vào ngày thứ 3 sau khi chúng tôi về quê, tôi dậy hơi muộn, khoảng 8 giờ sáng, tôi thấy bà trở về từ bên ngoài, trông sắc mặt không tốt lắm. Tôi hỏi bà đi đâu, nhưng bà không nói, bà chỉ nói là đi dạo quanh làng. Tôi luôn cảm thấy bà có điều gì đó giấu tôi. Nghe đến đây, tôi đoán bà đã bị thứ không sạch sẽ đeo bám. Cụ bà đã lớn tuổi mà bị thứ bẩn bám vào thì rất dễ mất mạng. Thấy vậy, tôi liền nói, ông chủ Chu, bây giờ tôi sẽ cùng ông về nhà xem thử. Có phải bà đã bị trúng tà không? Tôi chỉ cần xem qua là biết ngay. Nói xong, tôi dẫn anh Mập cùng ngồi xe của ông chủ Chu đến nhà ông ta. Chu Khánh sống ở một khu biệt thự liền kề. Những người ở đây không phải quá giàu, nhưng ít nhất cũng phải có vài tỷ trong tay. Ở Yên Bắc, một căn biệt thự ít nhất cũng vài chục triệu. Vừa tới nhà, Chu Khánh dẫn chúng tôi vào phòng cụ cố. Vừa mở cửa ra, tôi đã cảm thấy trong phòng có một luồng âm khí nhẹ nhàng bao quanh. Chắc chắn là đã bị thứ không sạch sẽ quấy nhiễu, nhưng khí tức không quá mạnh. Tiểu kiếp, tôi cũng cảm nhận được có thứ gì đó không sạch sẽ. Lúc này, cụ bà nằm bất động trên giường như đang ngủ. Chu Khánh gọi cụ mấy lần nhưng không có phản ứng gì. Tôi lập tức mở thiên nhãn để kiểm tra, thấy một lớp âm khí nhạt nhòa bao phủ quanh người bà, có cả oán niệm kèm theo. Dương khí trên người bà rất yếu, sinh lực cũng vô cùng suy kiệt. Nếu tình hình tiếp tục thế này, chắc cụ bà chỉ còn sống được thêm một tuần nữa. Tôi liền báo cáo tình hình với ông chủ Chu. Ngô thiếu gia, ngài phải giúp tôi với. Cụ bà đã lớn tuổi rồi, dù có phải ra đi, tôi cũng muốn bà đi một cách bình yên. Không thể để thứ bẩn làm hại bà. Tôi có cách để rút âm khí và oán niệm ra khỏi người bà, nhưng cách này chỉ giải quyết tạm thời mà thôi. Cụ bà có lẽ có tâm ma, nên mới bị oán niệm bám vào. Phải để bà tự giải quyết mới được. Tâm ma, ý ngài là gì? Ý chính là trong lòng bà có lẽ có khúc mắc không giải được. Khi bà cứ mãi nghĩ về chuyện đó, thì sẽ bị oán niệm điều khiển. Điều này ảnh hưởng đến thân tâm bà. Tôi có thể tạm thời rút oán niệm và âm khí ra khỏi cơ thể bà. Lúc đó bà sẽ rất tỉnh táo, chúng ta có thể hỏi xem bà có khúc mắc gì. Tôi đoán có liên quan đến chuyến bà về quê. Được, tất cả làm theo lời Ngô thiếu gia. Ngay sau đó, tôi đặt thiên cương ấn lên người cụ bà. Chưa bao lâu, thiên cương ấn đã hút hết tà khí trên người cụ. Không lâu sau, cụ bà khẽ rên một tiếng rồi mở mắt. Tiểu Khánh à, đứa nhỏ này là ai? Cụ ơi, đây là thầy tôi mời đến. Thấy sức khỏe của cụ không tốt nên tôi mời thầy đến xem cho cụ. À phải rồi, cụ ơi, lần trước chúng ta cùng về quê, sáng sớm cụ ra ngoài, rốt cuộc cụ đã làm gì? Nghe đến đây, mắt cụ bà bỗng lóe lên vẻ lúng túng, rồi ngập ngừng nói. Tôi đâu có làm gì, lâu rồi không về, tôi chỉ đi dạo quanh làng thôi. Cụ ơi, thầy đây nói cụ đã bị thứ không sạch sẽ đeo bám. Nếu cụ không nói thật, thứ bẩn đó sẽ bám lấy cụ mãi. Cụ đừng giấu con mà. Tiểu Khánh, ta mệt rồi, ta muốn nghỉ một lát. Cụ bà xoay người lại, trông như không muốn nói chuyện với chúng tôi. Càng như vậy càng cho thấy bà thực sự có điều gì đó không muốn kể. Bà không nói, chúng tôi cũng không làm gì được. Hơn nữa, hiện tại bà rất yếu, dương khí không đủ. Tôi cũng không dám thả Mỹ Linh ra khống chế bà. Dù sao Mỹ Linh cũng là tà vật, dù ít hay nhiều cũng sẽ ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của bà. Ở đây cũng không thể tái hiện lại tình cảnh lúc đó, khoảng cách quá xa rồi. Ông chủ Chu, có lẽ ở quê ông có chuyện gì mà cụ bà chưa thể buông bỏ. Giải được nút thắt phải là người buộc nó, có lẽ phải về quê một chuyến mới biết cách giải quyết. Chắc bà cụ không muốn về nữa, bà đã lớn tuổi, cơ thể cũng yếu rồi, tôi sợ làm bà mệt. Không sao đâu, tối nay chắc bà cụ sẽ lại không tỉnh táo. Ngày mai ông thuê một chiếc xe lưu động chở bà về quê. Chỉ cần trở về nơi cũ, mọi chuyện sẽ dễ dàng được giải quyết. Thấy vậy, Chu Khánh cũng đành đồng ý.
Nhưng để đề phòng chuyện xấu xảy ra tối nay, tôi và anh Mập quyết định ở lại. Nửa đêm, tôi lại đến phòng bà cụ. Lúc đó, tôi cảm nhận được âm khí trong phòng đậm hơn vài phần. Khi mở thiên nhãn để quan sát, thấy xung quanh cụ bà lại có một lớp âm khí nhẹ bao phủ. Bà còn nói mê nữa, tiểu nha, ta có lỗi với con. Lúc này, tôi bỗng thấy trên giường bà cụ xuất hiện một bóng người. Có vẻ là một cô gái ma, cô ấy đang đè lên người bà cụ. Ngay lúc đó, anh Mập bất ngờ xuất hiện, vung hai chiếc búa, lao về phía con quỷ đó. A quỷ ở đâu ra đây? Ta sẽ đánh bẹp ngươi. Nhưng vừa khi anh Mập cất tiếng, con quỷ đột nhiên biến mất. Anh Mập đến bên giường cụ bà, nhìn quanh một lượt, lập tức bối rối. Mà đâu rồi? Anh Mập, anh ngốc à? Đó là linh thể do oán niệm bám trên người cụ bà mà thành. Chính là tâm ma của bà, bị tác động từ bên ngoài nên nó lại quay trở về cơ thể bà rồi. Giờ phải làm sao? Không sao, đi nghỉ đi, sáng mai xuất phát đi xuyên Tây xem tình hình. Sau đó, tôi dán một lá bùa tăng dương khí lên lưng bà. Tối nay cụ bà sẽ có thể ngủ yên. Sáng hôm sau, Chu Khánh gọi xe đưa cụ bà về xuyên Tây. Xe chạy suốt cả ngày đến một ngôi làng nhỏ. Khi đó trời đã tối, vì ai cũng mệt nên chúng tôi nghỉ lại qua đêm. Tuy nhiên, khi tôi tỉnh dậy vào nửa đêm, nghe thấy có tiếng động từ phía sân. Tôi liền ra xem thử. Lúc này tôi thấy cụ bà đã dậy đi lại rồi, thậm chí còn đi bằng mũi chân. Sau đó cụ bà đi ra khỏi sân. Thấy vậy, tôi lập tức gọi mọi người dậy, bảo họ theo dõi bà, nhưng đừng gây tiếng động. Xem thử bà định đi đâu? Ngô thiếu gia, không có chuyện gì xảy ra chứ? Có tôi ở đây, sẽ không sao đâu. Chúng tôi nhìn theo cụ bà rời khỏi làng. Khoảng 10 phút sau, cụ bà đến một cái hồ nước. Bà đứng trên bờ rồi bất động, ánh mắt trống rỗng nhìn về phía mặt hồ, chỉ còn cách mép nước một bước chân. Chu Khánh thấy vậy lại lo lắng. Ngô thiếu gia, bà cụ sẽ không nhảy xuống hồ chứ? Không sao đâu, có tôi đây, đợi xem chuyện gì xảy ra. Vừa nói tôi cũng nhìn về phía hồ nước. Cụ bà đứng cạnh hồ khoảng 7-8 phút, đột nhiên có luồng khí âm bốc lên trên mặt nước, mục tiêu cuối cùng cũng xuất hiện rồi. Lữ Thị Xuân Thu từng nói không nên đứng bên bờ ao vào nửa đêm, điều này có cơ sở lý luận. Khi chúng tôi thấy bà cụ đứng ở mép nước, ông chủ Chu sợ hãi hỏi: "Cậu Ngô, bà cố của tôi sẽ không nhảy xuống chứ?" "Sẽ không có vấn đề gì lớn đâu, dù bà ấy có rơi xuống, chúng ta cũng có thể cứu bà ấy ngay lập tức. Nhưng cái ao này chắc chắn có điều kỳ quái." Đang nói chuyện, gió lạnh bắt đầu nổi lên trên mặt ao. Sau đó, ánh mắt trống rỗng của bà cụ dần trở nên rõ ràng. Tôi đột nhiên bà cụ hoảng hốt nói: "Có phải là em không?" Lúc này, những gợn sóng trên mặt nước càng lớn hơn và một làn khí trắng bồng bềnh xuất hiện. Âm khí ngày càng đậm đặc, tôi đã cảm nhận được vật quái dị trong nước rất nguy hiểm, nhưng vẫn thua kém so với Na tỷ. Một mớ tóc đen nổi lên từ trong nước, rồi một cái đầu với đôi mắt trống rỗng nhìn về phía bà cụ đứng trên bờ. Thấy cảnh tượng này, bà cụ đột nhiên quỳ xuống và khóc lóc. "Tiểu A tỷ, em có lỗi với chị, tất cả là lỗi của em. Nhiều năm qua, em luôn tự trách mình, lúc đó em còn quá nhỏ, chẳng hiểu gì cả. Nếu cho em một cơ hội nữa, em chắc chắn sẽ không làm như vậy. Em không mong chị tha thứ, chỉ mong chị có thể mang em đi." Lúc này tôi mới nhìn rõ hình dáng của vật quái dị đó, trông nó vẫn như cô gái ngoài 20. Có vẻ như vật quái dị này đã tồn tại hơn 70-80 năm rồi. Nhưng khi nghe lời sám hối của bà cụ, nữ quỷ kia chẳng có động tĩnh gì, chỉ lặng lẽ dừng trên mặt nước. Qua lời bà cụ, tôi biết được khi còn nhỏ, chắc chắn bà đã làm điều gì đó có lỗi với vật quái dị này. Lần trước khi về nhà, bà cụ đã đến nơi này. Kết quả là bà bị âm khí và oán khí của vật quái dị kia ám lấy. Vì vậy mới xảy ra chuyện này. Tuy nhiên, vật quái dị đó không ra tay sát hại bà cụ, chứng tỏ nó chưa hoàn toàn bị oán khí làm mờ lý trí. Nếu không, bà cụ đã mất mạng từ lâu rồi. Sau đó, tôi lén lấy thiên cương ấn ra, thả Tử Bá ra ngoài, cho Tử Bá bí mật vòng sang bên kia để khống chế vật quái dị. Anh Mập, chuẩn bị sẵn sàng, một lát nữa chúng ta cùng xuống nước. Sẽ thu phục vật quái dị đó. Được rồi, chẳng mấy chốc, Tử Bá đã xuống nước, bơi về phía vật quái dị kia. Nhưng khi Tử Bá còn cách vật quái dị khoảng 10 mét, âm khí trên mặt nước đột nhiên dày đặc hơn. Nữ quỷ kia ngay lập tức trở nên vô cùng dữ tợn. "Ta chưa từng hại ngươi, vậy mà ngươi dám dẫn người tới đối phó ta." Đột nhiên, sóng nước làm mái tóc đen của vật quái dị nhanh chóng lan về phía bà cụ đứng trên bờ. Đồng thời, Tử Bá đột nhiên nhảy lên khỏi mặt nước, lao thẳng về phía vật quái dị. Tôi liền sử dụng thần tiêu cửu lý đến bên cạnh bà cụ, nắm lấy vai bà và nhảy lui về phía sau một đoạn. Đồng thời, tôi chém ra một đạo kiếm khí về phía mớ tóc đen đó. Khi tôi nhìn lại mặt nước lần nữa, vật quái dị đã bị Tử Bá kéo xuống nước. Nhưng lúc này, bà cụ vô cùng kích động hét lên: "Các người đang làm gì vậy? Đừng làm hại tiểu A tỷ, các người không thể làm như thế." Ngay lúc đó, anh Mập cũng vội vàng hỏi: "Tiểu Kiếp, chúng ta xuống nước chứ?" "Chưa cần đâu, Tử Bá là bá chủ trong nước, chỉ là một con ma nước thôi, Tử Bá vẫn có thể đối phó được với nó. Chỉ chốc lát nữa, Tử Bá sẽ mang nó lên bờ." Vừa nói xong, trên mặt nước đột nhiên bắn tung một đợt sóng lớn. Bóng dáng Tử Bá nhanh chóng tiến về phía bờ, sau đó nó nằm bẹp trên bờ thở hổn hển. Tôi không khỏi ngạc nhiên, Tử Bá vốn là vô địch dưới nước, vậy mà lại bị dọa sợ như thế. Chỉ là một con ma nước thôi mà, dù đạo hạnh không thấp, cũng không thể khiến Tử Bá sợ hãi như thế này được.
Chỉ tiếc là Tử Bá không biết nói, nên tôi có hỏi, nó cũng chẳng trả lời được. Nó chỉ hoảng sợ nhìn về phía mặt nước, rồi không ngừng lùi về phía bờ. Chẳng mấy chốc, mặt nước mới trở lại yên tĩnh. Thưa bà, lúc nãy bà nói chuyện với vật quái dị đó, chúng tôi đều nghe thấy. Rốt cuộc giữa bà và nó có ân oán gì, có thể kể cho chúng tôi nghe được không? Nếu bà không nói gì, chắc chắn bà ấy sẽ hại bà đấy. Tôi không thể nói, tôi đã không muốn sống từ lâu rồi. Hãy để tiểu A Tỷ mang tôi đi, thật là hết cách với bà ấy. Tôi cũng không dám dùng Mị Linh để ép hỏi. Ông chủ Chu, ông hãy đưa bà Cố về nhà trước đi. Chuyện ở đây để chúng tôi lo. Được rồi, cậu Ngô, các cậu cẩn thận nhé, tôi sẽ đưa bà Cố về trước. Khi họ đã đi rồi, anh Mập lắc lắc cây búa trong tay và nói: Tiểu Kiếp, chúng ta xuống nước xem sao. Tôi tò mò không biết dưới đó có gì, mà khiến cả Tử Bá cũng sợ. Thật kỳ lạ, ngay cả Tử Bá cũng sợ. Anh biết tài của nó dưới nước mà, vậy mà nó cũng không đối phó được. Anh nghĩ chúng ta có thể làm được sao? Tiểu Kiếp, anh sợ à? Tôi là người của Thiên Sư Đạo ở núi Long Hổ, nếu để người ta biết tôi sợ quỷ, họ sẽ cười tôi mất mặt. Hơn nữa, trong Thiên Cương Ấn của anh có rất nhiều quỷ, con nào cũng dữ hơn con nào. Nếu không được thì thả Na Tỷ ra, có quỷ nào dám không sợ cô ấy. Anh Mập nói đúng, trong Thiên Cương Ấn của tôi có rất nhiều quỷ vật, chẳng lẽ dưới nước lại có thứ còn dữ hơn Na Tỷ sao? Được rồi, chúng ta xuống xem thử, nhưng có điều tôi phải nói trước, khi tôi bảo anh chạy, anh phải chạy ngay, không được nán lại đâu. Yên tâm đi, tôi chắc chắn sẽ chạy nhanh hơn anh. Anh sẽ không nhìn thấy bóng tôi đâu. Sau khi quyết định xong, chúng tôi liền lặn vào trong đầm nước. Ngay lập tức, cả hai cảm thấy lạnh buốt, nước trong đầm sao mà lạnh thế này, nhưng chúng tôi nhanh chóng vận công làm ấm cơ thể. Sau đó, tôi và anh Mập bơi sâu vào trong hồ. Chúng tôi bơi xuống hơn mấy chục mét mà vẫn chưa thấy đáy. Thật không ngờ, hồ nhỏ này lại sâu đến thế. Thế là tôi và anh Mập tiếp tục lặn xuống sâu hơn. Sau khi lặn thêm gần 50 mét nữa, chúng tôi mới thấy dòng rêu dưới đáy. Cuối cùng cũng chạm đáy, nhưng chẳng có gì bên dưới cả, cũng không thấy nữ quỷ đâu. Tôi và anh Mập dẫm lên dòng rêu dưới nước, từ từ đi tới, hy vọng có thể phát hiện ra điều gì đó. Không lâu sau, tôi đột nhiên cảm thấy như có ai đang nhìn chằm chằm mình. Tôi liền quay lại nhìn, anh Mập dường như cũng có cảm giác tương tự. Chúng tôi cùng nhau đi ngược lại. Không lâu sau, chúng tôi thấy một đống xương trắng. Giữa đống xương đó còn có một bộ xương đứng thẳng, bị trói bởi những sợi xích sắt to nặng. Trên bộ xương đó có một luồng khí âm sát vô cùng nồng nặc, cùng với một loại khí tức khác khó tả, gây cho người ta cảm giác vô cùng sợ hãi. Ngay giây sau, cây búa tím vàng của anh Mập đập thẳng vào đó. Nhưng điều bất ngờ là, bộ xương đột nhiên bay ngược lại phía sau. Chỉ trong chốc lát, mười mấy bộ xương đồng thời hướng về phía chúng tôi. Ngay lập tức, một đám cát bụi bốc lên từ đáy đầm. Anh Mập xông lên trước, tôi cũng lập tức theo sau. Điều đáng sợ là tôi đột nhiên phát hiện ra mình đã mất dấu anh Mập, bởi vì xung quanh quá mù mịt, không nhìn thấy gì cả. Ngay lúc đó, mấy bộ xương trắng bất ngờ vây quanh tôi. Tôi lập tức phóng ra 10 cây đinh đào mộc. Những bộ xương đó có lẽ là tay sai của nữ quỷ bị kéo xuống nước. Chúng không có tu vi cao, chỉ mấy chiêu đã bị tôi đánh lui. Nhưng tôi cũng không dám nán lại đây. Tình cảm của tôi mách bảo rằng dưới đây chắc chắn có thứ vô cùng đáng sợ. Nhưng tôi vẫn phải tìm anh Mập. Tôi tiếp tục tiến về phía trước. Lúc này thì thấy anh Mập đã bị trói chặt bằng những sợi xích sắt. Anh Mập liên tục bị kéo căng ra như sắp bị xé đôi. Thấy vậy, tôi vội phóng ra mấy cây đinh đào mộc, nhưng những sợi xích đó còn nối với mấy quả cầu sắt lớn, không ngừng đập về phía tôi. Tôi lập tức thả nhóm Na Tỷ ra. Giờ anh Mập đang trong tình trạng cực kỳ nguy kịch, mép anh ấy đã bắt đầu sủi bong bóng. Thông thường, người tu hành có thể ở dưới nước hơn nửa tiếng, còn những người có tu vi cao có thể ở dưới 2 đến 3 ngày. Điều quan trọng là không được để mất hơi. Một khi mất hơi thì sẽ như người bình thường, cũng sẽ bị chớt đuối. Na Tỷ và mấy quỷ vật khác giúp tôi đối phó với đám xương trắng và nữ quỷ, còn tôi thì vội chém những sợi xích sắt. Sau mấy nhát chém, tôi mới cắt đứt được xích trói anh Mập. Lập tức, cơ thể anh Mập run lên, nhưng điều đáng sợ là tôi thấy dòng rêu dưới nước bắt đầu lan nhanh về phía chúng tôi. Đồng thời, Na Tỷ và mấy quỷ vật khác đều truyền đạt cho tôi cùng một thông điệp, rằng họ cũng rất sợ hãi, giục tôi nhanh chóng rời đi. Thậm chí Na Tỷ cũng khiếp sợ thứ ở nơi này, lẽ nào ngoài con quỷ kia còn có thứ kinh khủng hơn. Thấy vậy, tôi nhanh chóng thu bọn họ vào Thiên Cương Ấn. Sau đó, tôi bắn 10 cây đào xuống đáy và vội vàng kéo Tiểu Béo lên mặt nước. Tôi cảm nhận được có thứ gì đó đang đuổi theo chúng tôi, nhưng may mắn là tôi đã kéo được Tiểu Béo lên bờ. Tôi quay đầu lại nhìn mặt nước, vô số bọt khí từ dưới nổi lên. Đột nhiên, một cột nước khổng lồ bắn lên, khiến tôi giật mình kinh hãi. May mà chúng tôi chạy kịp. Lúc này, Tiểu Béo nằm trên đất, mặt tái nhợt. Tôi nhảy lên bụng tròn của cậu ấy, một dòng nước mạnh phun ra ngay lập tức. Sau một hồi vất vả, cuối cùng Tiểu Béo cũng tỉnh lại. Thấy tôi, cậu ấy suýt khóc và nói: "Tiểu Kiếp, dưới đó rốt cuộc là thứ gì vậy? Kinh khủng quá, tôi còn tưởng mình đã vào cung điện Diêm Vương rồi." "Yên tâm, cậu chưa chết đâu. Dù cậu có vào cung điện Diêm Vương, tôi cũng sẽ nhờ sư phụ kéo cậu trở lại." Nhưng tôi vẫn rùng mình khi nhìn lại mặt nước mờ sương ấy. Cái hố nước đen này thật sự rất đáng sợ. Tôi đột nhiên cảm thấy mình cũng không sống nổi. Sau đó, tôi và Tiểu Béo không dám lại gần bờ nước nữa, chúng tôi vội dẫn nhau trở về sân nhà ông chủ Chu. "Cậu Ngô thế nào rồi?"
Con tà ma kia đã bị giải quyết chưa? Chưa, dưới nước quá hung dữ, tôi và Tiểu Béo suýt không thoát được. Vậy phải làm sao? Bà cố tôi sẽ thế nào đây? Chỉ còn cách hỏi bà ấy xem chuyện gì đã xảy ra. Không thì thực sự khó giải quyết. Phải rồi, ông chủ Chu, bà cố của anh có phải rất thương anh không? Còn phải hỏi, bà cố tôi thương tôi nhất. Vậy thì, có vẻ để bà ấy nói ra chút gì đó, chúng ta phải diễn một màn kịch. Diễn thế nào? Như thế này, lát nữa chúng ta sẽ tìm bà cố, khi đó tôi sẽ làm chút phép lên người anh, rồi nói rằng con tà ma muốn hại cả anh. Nếu bà ấy không nói gì, thì chắc chắn anh sẽ không qua khỏi. Bà cố thương anh, chắc chắn không muốn anh chết, khi đó, bà sẽ nói ra thôi. Được rồi, mọi chuyện theo ý cậu Ngô. Sau khi bàn bạc xong, chúng tôi 3 người tiến thẳng đến phòng của bà cụ. Lúc này bà cụ đã tỉnh táo. Khi thấy chúng tôi vào, bà tỏ vẻ không muốn quan tâm đến chúng tôi. Bà ơi, đừng cố chấp như thế. Bà mau nói xem con ma trong hồ nước kia có liên quan gì đến bà. Nếu không, bà sẽ gặp nguy hiểm đấy. Tôi không cần các người lo. Tôi lớn tuổi thế này rồi, sống đủ rồi. Có vẻ như phải dùng đến biện pháp mạnh. Lập tức tôi thả ra một hồn ma. Ngay sau đó, hồn ma nhập vào người ông chủ Chu. Ông ấy hét lên đau đớn và ngã xuống đất, miệng còn sùi cả bọt trắng. Lập tức bà cụ sợ hãi. Tiểu Kinh, cháu sao thế này? Bà cụ, ông chủ Chu bị tà nhập rồi, bị con ma dưới nước chiếm lấy. Ngay sau đó, ông chủ Chu bị hồn ma điều khiển mở mắt và nói: Ta sẽ giết các ngươi, giết sạch các ngươi. Chị Tiểu Á, chị đừng hại cháu tôi. Nếu muốn giết thì giết tôi có tội. Không được, ta sẽ giết hết con cháu nhà ngươi. Thấy vậy, tôi lập tức lấy ra một lá bùa vàng. Đồ yêu nghiệt, Đại Uy Thiên Long, bồ lô mì. Ngay lập tức, ông chủ Chu bị lá bùa đánh ngất đi. À đừng lo, ông chủ Chu tạm thời không sao đâu. Con ma đó đã bị tôi trấn áp rồi, nhưng chỉ giữ được một lúc thôi. Con tà ma đó có thể lấy mạng ông bất cứ lúc nào. Nếu bà muốn ông chủ Chu sống tiếp, thì hãy mau nói thật cho tôi biết mọi chuyện. Có lẽ còn có cách cứu vãn. Nếu tôi nói sự thật, thì Tiểu Kinh sẽ không sao chứ? Tôi sẽ cố gắng tìm cách cứu cậu ấy. Nếu bà vẫn không nói gì, thì cả bà lẫn cậu ấy sẽ chết. Tùy bà quyết định. Sau khi suy nghĩ kỹ, bà cụ mới từ từ kể về câu chuyện cách đây hơn 90 năm. Lúc đó, tôi chỉ là một cô bé khoảng 12, 13 tuổi. Nhà bên cạnh tôi có một người hàng xóm tên là Khuất Tiểu Á. Cô ấy là một người phụ nữ trẻ tầm 25, 26 tuổi và rất xinh đẹp. Năm đó, chồng cô ấy bị một quân phiệt nhỏ ở tỉnh Xuyên bắt đi lính, một đi là mấy năm không có tin tức gì, không biết là sống hay chết. Khuất Tiểu Á phải một mình nuôi con, cuộc sống vô cùng khốn khó. Khi rảnh, tôi thường đến nhà cô ấy chơi. Chị Tiểu Á đối xử với tôi rất tốt, nhưng những ngày vui không kéo dài. Người ta thường nói, cửa nhà góa phụ lắm thị phi. Khuất Tiểu Á vừa xinh đẹp, lại còn rất trẻ. Nhiều đàn ông độc thân trong làng nhắm đến cô ấy, thường xuyên lượn lờ trước cửa nhà cô. Nhưng Khuất Tiểu Á không thèm quan tâm đến bọn họ, mỗi lần đều mắng họ đuổi đi. Dù vậy, vẫn có người trong làng buông lời đồn đại. Đủ mọi lời đàm tiếu, họ bàn tán rằng Khuất Tiểu Á lén lút qua lại với người đàn ông nào đó. Nhưng đó chỉ là lời đồn, không ai có bằng chứng cả, cũng không ai bắt gặp cô ấy tại trận. Cho đến một ngày, trong làng xuất hiện một người bán hàng rong. Người bán hàng thấy Khuất Tiểu Á một mình nuôi con rất khó khăn, nên mỗi lần bán hàng cho cô, đều bớt đi không ít tiền, thậm chí còn tặng cô một vài món đồ. Khuất Tiểu Á bắt đầu có cảm tình với người bán hàng rong đó. Vì vậy, người bán hàng rong thường xuyên ghé qua làng và dừng lại trước cửa nhà Khuất Tiểu Á rất lâu mỗi lần đến. Thỉnh thoảng, thấy Khuất Tiểu Á bận rộn, anh ta còn giúp cô làm một số việc đồng áng. Lâu dần, hai người họ bắt đầu nảy sinh tình cảm. Khuất Tiểu Á cũng hiểu rằng, có khả năng chồng cô đã qua đời. Lúc đó, Khuất Tiểu Á đã nghĩ đến việc cùng người bán hàng rong bỏ trốn. Nhưng kế hoạch này chưa kịp thực hiện thì biến cố xảy ra. Một buổi chiều tối, người bán hàng rong lại đến làng, đột nhiên trời đổ mưa lớn. Anh ta bị mưa làm ướt sũng. Khuất Tiểu Á thấy vậy không đành lòng, liền mời anh ta vào nhà để thay bộ quần áo khô ráo. Cô ấy còn dặn tôi đứng canh ngoài cửa, nếu có ai đến thì báo ngay lập tức. Nhưng việc người bán hàng rong vào nhà Khuất Tiểu Á đã bị một gã đàn ông thích cô ấy phát hiện. Tên đó ghen tức, liền chạy đến gặp tộc trưởng tố cáo Khuất Tiểu Á ngoại tình. Trong thời kỳ phong kiến đó, chuyện này rất nghiêm trọng. Tôi sợ đến chết khiếp, khi báo cho chị Tiểu Á thì tộc trưởng đã đến ngay trước cửa. Sau đó, chị Tiểu Á chỉ còn cách giấu người bán hàng rong dưới hầm. Tộc trưởng đến khám xét nhưng không tìm thấy người bán hàng rong, nên quay ra tra hỏi tôi và chị Tiểu Á. Nhưng cả hai chúng tôi đều không khai, không tìm thấy người, họ không thể buộc tội Khuất Tiểu Á. Nhưng gã đàn ông tố cáo lại nhắm vào tôi, hắn nói rằng tôi đứng canh chừng chắc chắn là đồng lõa. Tộc trưởng quay ra đe dọa tôi, thậm chí còn bắt cả cha mẹ tôi ra để uy hiếp. Họ nói sẽ buộc tội tôi và chị Tiểu Á vì tội thông gian. Lúc đó, tộc trưởng như là vua của làng, cha mẹ tôi sợ hãi đến phát run, họ liền đánh tôi một trận. Tôi còn quá nhỏ, bị đòn đau nên sợ hãi và khai ra hết. Sau đó, người bán hàng rong đã bị tìm thấy, nhưng chị Tiểu Á vẫn không ngừng giải thích rằng chỉ giúp anh ta trú mưa và thay quần áo. Thế mà để giữ ngật sống, người bán hàng rong lại đổi thái độ, nói rằng chị Tiểu Á đã dụ dỗ anh ta vào nhà. Khuất Tiểu Á vô cùng sốc, cô ấy không ngờ mình chân thành với anh ta, cuối cùng lại bị người đó phản bội. Lúc đó, Khuất Tiểu Á hoàn toàn tuyệt vọng.
Cô ấy nhìn người bán hàng rong với ánh mắt đầy khinh bỉ và liên tục cười lạnh lùng. Trước khi bị bắt, cô ấy còn nhìn tôi đầy oán hận. Tôi chưa bao giờ thấy ánh mắt nào đáng sợ đến vậy. Sau đó, chị Tiểu Á bị người đàn ông kia buộc vào quả cầu sắt và ném xuống đáy hồ. Chưa đầy vài ngày sau, người tố cáo cũng chết. Tôi biết đó là sự trả thù của chị Tiểu Á. Kể đến đây, bà cụ đã già không cầm được nước mắt. Bà ơi, đừng buồn nữa. Khi đó bà mới mười mấy tuổi, chưa hiểu biết gì. Lại còn bị nhiều người lớn ép buộc, cha bà còn đánh bà nữa. Trong tình huống đó, đứa trẻ nào cũng sợ hãi và không dám giấu người lớn. Nhưng cái chết của chị Tiểu Á vẫn là do tôi. Tôi thường mơ về ánh mắt của chị ấy khi nhìn tôi. Dưới cõi âm, chị ấy chắc hẳn rất hận tôi. Tôi thật có lỗi với chị ấy. Ngoài người đó, trong làng còn ai chết nữa không? Không, chỉ có một người chết thôi. Tôi cứ tưởng chị Tiểu Á cũng sẽ bắt tôi đi theo, nhưng tôi đã sống trong làng nhiều năm rồi. Tôi không hề bị sao cả. Cho đến khi tôi đi lấy chồng, tôi cũng không dám lại gần cái hồ sâu đó. Tôi sợ lắm, tôi cũng không dám đối mặt với chị Tiểu Á. Thật kỳ lạ, tôi đã tìm thấy không chỉ một bộ hài cốt bị xích sắt trói dưới đáy hồ, mà còn hơn 10 bộ khác. Chẳng lẽ tất cả đều bị tộc trưởng dìm chết? Những người phụ nữ đáng thương đó, chắc chắn không chỉ tộc trưởng gây ra cái chết của họ. Bộ tộc chúng ta, từ thời nhà Thanh đã có luật lệ này. Phụ nữ nào ngoại tình, nếu bị phát hiện, sẽ bị dìm chết trong hồ. Lần trước bà về làng có đến hồ không? Đúng vậy, tôi cũng sống đủ rồi. Tôi chỉ mong chị Tiểu Á tha thứ cho tôi. Ngày đó, tôi đã quỳ trước hồ sám hối rất lâu. Chị ấy đã từ trong nước bước ra, nhưng không nói với tôi một lời nào. Chị ấy chỉ rời đi khi trời sáng. Có vẻ như chị Tiểu Á chưa bao giờ trách bà. Nếu chị ấy muốn giết bà, thì bà đã chết từ khi còn trẻ rồi, chứ không sống đến giờ. Chắc hẳn chị ấy giận người bán hàng rong hơn. Thế sao chị ấy vẫn ám tôi? Thay vì nói chị ấy ám bà, hãy nói rằng bà đang bị ám ảnh bởi chính mình. Chuyện này đã dày vò bà nhiều năm rồi, bà mãi không buông bỏ được. Lại thêm việc bà ở hồ cùng chị Tiểu Á lâu như thế, cơ thể bà chắc chắn đã bị nhiễm khí âm của chị ấy. Dù sao thì người và ma khác nhau, bà đã già rồi, cơ thể cũng ngứa đi, khí âm còn lại trong người bà khiến các triệu chứng kia xuất hiện. Vì vậy, bà phải giữ tinh thần thoải mái. Cảm ơn cậu nhiều nhé, chàng trai. Nói ra được những chuyện này với cậu, tôi cảm thấy nhẹ nhõm hơn nhiều. Bao nhiêu năm nay tôi chưa từng dám kể với ai về chuyện này. Mỗi khi nghĩ lại, tôi đều cảm thấy như có gì đó đè nặng trong lòng. Lúc này, tôi chợt nhớ ra một điều, cái hồ sâu đó không hề đơn giản như chúng ta thấy. Nếu chỉ có mấy con ma dưới nước thôi, thì cũng không đến mức khiến Tử Bạt hoảng sợ như vậy. Còn nữa, trước đó tôi và Tiểu Béo đã xuống dưới đó, ngoài những con ma ấy, chúng tôi còn cảm nhận được một luồng khí lạ, khiến chúng tôi vô cùng hoảng sợ. Bà ơi, cái hồ sâu gần làng đó tên là gì? Có lời đồn nào về nó không? Cái hồ đó tên là Lục Khố Hồ. Hồi nhỏ, tôi nghe các cụ trong nhà kể rằng rất lâu trước đây, trong Lục Khố Hồ có một con rồng sinh sống, nó ẩn mình dưới đáy nước suốt nhiều năm. Vì thế mà hồ đó rất sâu, sâu không thấy đáy. Trong hồ có rồng, tin chuẩn không vậy? Truyền thuyết nói rằng nước trong hồ quanh năm đều lạnh giá, vậy thì có lẽ dưới đáy hồ có chân long đang sinh sống. Chỉ có long khí mới có thể duy trì hiệu ứng này. Người thường xuyên tém trong hồ này còn có thể kéo dài tuổi thọ. Sau khi bà lão kể lại câu chuyện xưa của bà và Tiểu Nha tỷ, bà còn nói về một chuyện kỳ lạ. Đó là truyền thuyết về sự tồn tại của rồng trong hồ Duyên Khố. Tuy nhiên, tôi nghĩ việc có rồng trong hồ là chuyện nhảm nhí. Nhưng có lẽ có yêu quái thì không chừng. Nước trong hồ quả thực lạnh buốt thấu xương, điều này tôi và Tiểu Béo đều có trải nghiệm. Lúc này tôi bỗng nhớ đến người vớt xác Thạch Giang Tùng. Lúc chúng tôi chia tay, anh ta bảo rằng anh sẽ đến Sơn Thành hoặc Tỉnh Xuyên để lập nghiệp. Đối phó với yêu tà dưới nước, anh ta có kinh nghiệm hơn tôi nhiều. Sau đó, tôi đã đốt một đảo phù truyền âm cho anh ta, mời anh đến giúp đỡ. Rất nhanh chóng, Thạch Giang Tùng đáp lại rằng ngày mai anh sẽ đến. Sau đó, tôi kể lại chuyện bà lão cho ông Chu đơn giản. Thì ra là chuyện như vậy, tôi tự hỏi tại sao bà cố lại luôn giữ im lặng. Bây giờ tôi đã hiểu nguyên nhân. Tối mai chúng ta sẽ đến hồ Duyên Khố, bắt hết những ma quỷ bên trong và tiến hành siêu độ cho chúng. Thiếu gia Ngô, nếu siêu độ xong những ma quỷ này thì bà cố tôi sẽ không sao nữa đúng không? Đương nhiên rồi, nhưng muốn siêu độ những ma quỷ đó không hề đơn giản, tôi đã tìm đến một trợ thủ. Tối nay chúng ta sẽ cùng hành động. Tôi hiểu rồi, nhất định sẽ hỗ trợ thiếu gia Ngô hết mình. Chúng tôi thảo luận một chút rồi mỗi người tự nghỉ ngơi. Khi tôi tỉnh dậy thì đã là buổi trưa, lúc đó Thạch Giang Tùng cũng đã đến. Anh Thạch, cuối cùng cũng gặp lại anh rồi. Từ lần chia tay trước, đã lâu lắm rồi không gặp. Ngô huynh, không gặp bao lâu, tôi thấy tu vi của cậu đã tiến bộ nhiều. Nhưng sao cậu lại đến Tỉnh Xuyên vậy? Tôi cũng nhận được một công việc, rồi chợt nghĩ có lẽ cậu cũng ở đây, nên thử liên lạc với cậu. Chỉ đơn giản vậy thôi sao? Chủ yếu là vụ ở đập nước Yên Bắc lần trước, tôi đã làm anh ấy vướng không ít rắc rối. Đến mức lộ cả thân phận, nên Thạch Giang Tùng rất cảnh giác. Nhưng cũng không hoàn toàn là vậy, tôi muốn nhờ anh Thạch giúp đỡ một chút. Chỉ là một chút rắc rối nhỏ thôi, cậu mà nói chút rắc rối nhỏ thì chắc chắn là việc nguy hiểm đến tính mạng rồi. Tuy nhiên, tôi vẫn kể lại ngắn gọn chuyện xảy ra trong nước đêm qua. Nghe xong, anh ấy có chút nghi ngờ, rồi nói. Theo lý thuyết thì không thể nào, mặc dù nước quỷ Khúc Tiểu Nha rất oán hận, nhưng oán khí của cô ta chắc chắn không đến mức như của Na Tỷ.
Dù có mười mấy con quỷ nước, cũng không chắc có thể đối phó được những ma quỷ trong thiên cương ấn của cậu. Còn nữa, Tử Bạt cũng không thể sợ những ma quỷ đó. Nghe bà lão này nói, trong hồ lục khố có một con rồng. Tôi nghĩ chuyện này hơi hoang đường, có lẽ có yêu thú nào đó ở trong đó, nếu không thì không giải thích được tại sao Tử Bạt lại bỏ chạy. Đã đến đây rồi, tôi sẽ cùng cậu đồng cam cộng khổ. Tối nay cùng cậu làm một chuyến, chúng ta sẽ xử lý đám quỷ nước trong hồ trước đã. Sau đó ông Chu chuẩn bị cho chúng tôi một chiếc thuyền gỗ. Thạch Giang Tùng đã thực hiện vài bước chuẩn bị cho thuyền. Sau khi mọi thứ đã sẵn sàng, trời đã hoàn toàn tối. Chúng tôi ba người ngồi trên thuyền từ từ tiến về giữa hồ Diên Khố. Tiểu Béo đã sẵn sàng xuống nước, nhưng Thạch Giang Tùng nhìn một cái rồi nói ngay, ông cụ và Tiểu Béo, hai người đừng xuống nước. Đối phó với quỷ nước thì dân vớt xác chúng tôi có cách riêng. Con quỷ nước trong hồ rất mạnh, lạnh thấu xương, nếu không cần thiết tuyệt đối không được xuống nước. Nhưng khi thuyền đến giữa hồ, Thạch Giang Tùng đổ một thùng máu heo xuống nước, nói rằng máu heo có thể khắc chế quỷ nước, giảm đạo hạnh của chúng. Sau đó anh ấy lấy ra 3 nén hương dẫn hồn. Không lâu sau, chuông xung quanh thuyền vang lên. Tôi biết bọn quỷ nước đã lên rồi. Những con quỷ nước trông như bộ xương vẫn say mê hương thơm. Tôi lập tức nhảy lên, xuất ra thiên cương ấn, ngay lập tức một làn sát khí bốc lên. Sau đó, nửa tiếng sau, chúng tôi dựa vào hương dẫn hồn mà thu phục được hơn chục con quỷ nước trắng xương. Nhưng điều bất ngờ là đã lâu như vậy mà vẫn không thấy bóng dáng Khúc Tiểu Nha đâu. Ngay khi tôi đang suy nghĩ, thuyền bắt đầu lắc lư. Cả ba chúng tôi đều đứng không vững. Tôi vội vàng thả Ma Anh và Nà Tỷ ra. Lúc này khói trong nước bắt đầu dày đặc. Trong một thoáng, tôi mơ hồ thấy Khúc Tiểu Nha xuất hiện. Nhưng khi thấy đội hình của chúng tôi quá mạnh, cô ta không dám tiến tới. Giây tiếp theo, cô ta liền lặn xuống. Bây giờ những con quỷ nước trắng xương cơ bản đã được giải quyết. Chúng tôi ba người cùng nhảy xuống nước. Chỉ có tiêu diệt Khúc Tiểu Nha thì bà cố của ông Chu mới được bình an. Trong nước, tốc độ của Thạch Giang Tùng rất nhanh, chẳng mấy chốc đã lặn được vài chục mét. Tôi và Tiểu Béo không theo kịp. Tôi muốn gọi anh ta lại nhưng không thể phát ra tiếng. Sau đó tôi và Tiểu Béo chỉ có thể chậm rãi đi dọc đáy hồ. Vì hoàn toàn không thấy vị trí của Khúc Tiểu Nha, tôi lấy la bàn ra để dò. Rất nhanh tôi đã phát hiện ra hướng đi. Tôi dẫn Tiểu Béo tiến tới từ từ, đi thêm khoảng hơn 100 mét, bỗng xuất hiện một tảng đá khổng lồ phía trước. La bàn hiển thị Khúc Tiểu Nha đang ở gần đó, nhưng tôi không thấy cô ta đâu. Tôi cầm la bàn đi vòng quanh tảng đá. Rất nhanh tôi phát hiện một cái hang đen ngòm bị che lấp bởi những bụi rong. Không ngờ dưới này lại có một hang đá ngầm. Lập tức tôi nghĩ, không lẽ Thạch đại ca đã chui vào trong đó rồi sao? Đang lúc tôi và Tiểu Béo còn do dự có nên vào hay không, bất ngờ từ trong hang đá bùng ra một đám cát bùn, khiến nước trở nên đục ngầu. Nhìn thấy cảnh này, tôi biết Thạch đại ca chắc chắn ở bên trong. Có lẽ anh ấy đang chiến đấu với thứ gì đó. Tôi không dám do dự, cầm kiếm thắng tả và chui vào trong hang đá. Tiểu Béo cũng nhanh chóng theo sau, chỉ là vừa vào trong miệng hang cảm giác nước càng thêm lạnh lẽo. Tôi tăng tốc, đi thêm mười mấy mét nữa, quẹo một cái là thấy bóng dáng của Thạch đại ca. Lúc này hai quả cầu sắt khổng lồ đang lắc lư và Khúc Tiểu Nha đang ở cách đó không xa. Thấy quả cầu sắt sắp đập tới, tôi lập tức phóng ra phù đao trong tay áo, hất văng quả cầu sắt đi xa. Lúc này, Nà Tỷ cũng lao thẳng về phía Khúc Tiểu Nha. Khúc Tiểu Nha đạo hạnh không thấp, nhưng vẫn không phải là đối thủ của Nà Tỷ. Còn Thạch đại ca thì tái mặt, vội vàng lùi lại phía chúng tôi. Sau đó, tôi ra hiệu cho mọi người cùng xông lên. Nhưng vừa khi chúng tôi chuẩn bị hành động, thấy một luồng khí đang lao nhanh về phía chúng tôi. Đó chính là khí của Nà Tỷ. Cô ấy không nói một lời, chui thẳng vào thiên cương ấn. Chuyện gì đây? Khi tôi còn đang bối rối, đột nhiên từ sâu trong hang xuất hiện hai luồng ánh sáng, và chúng đang tiến về phía chúng tôi. Cảm giác hoảng sợ chưa từng có lại ập tới, đến cả Tiểu Béo, tên ngốc này, cũng trợn tròn mắt. Không biết đó là thứ gì, tôi vội ra hiệu cho mọi người rút lui ra khỏi hang. Chỉ vừa quay người đi, một dòng nước ngầm mạnh mẽ đã ập tới, đẩy cả ba chúng tôi ra ngoài hang. Chúng tôi phải rất vất vả mới đứng vững lại được. Lúc đó, từ trong miệng hang bỗng xuất hiện một con quái vật. Con quái vật đó có đầu rồng, nhưng thân hình giống một con cá sấu khổng lồ, cả người nó phủ đầy vảy và rất to lớn, to hơn cả một con bò sữa trưởng thành. Thấy cảnh này, cả ba chúng tôi đều choáng váng, không ai nhận ra nó là gì. Con quái vật đó lập tức lao thẳng về phía ba chúng tôi. Cả ba người vội vàng bơi ngược lại, nhưng vừa quay lại, Tiểu Béo và Thạch Giang Tùng đã cách tôi một đoạn khá xa. Chà, hai tên này đúng là nhanh chân thật, quả nhiên là bậc thầy chạy trốn. Còn tôi thì bơi kém, sắp bị con quái vật đó đuổi kịp. Tôi vội tung ra một đao phù từ tay áo, nhưng thật không ngờ, con quái vật vừa há miệng đã phun ra một dòng nước, phá giải ngay đao phù của tôi. Tôi cuối cùng cũng hiểu tại sao Tử Bạt lại sợ, chắc chắn là vì cảm nhận được khí tức của thứ này. Tôi liều mạng bơi lên trên, vừa bơi vừa chửi Khúc Tiểu Nha trong lòng. Đồ chớt tiệt, đúng là gài bẫy mà. Khúc Tiểu Nha muốn dẫn chúng tôi tới đây để mượn tay giết người. Mà Tiểu Béo nói không sai, thằng nhóc béo như thế mà bơi nhanh kinh khủng, tôi còn chẳng thấy bóng dáng nó đâu. Thấy con quái vật đang tiến lại gần, tôi gần như muốn khóc rồi, giờ thì không còn ai cứu nổi mình nữa rồi. Ngay khi con quái vật đó sắp đuổi kịp tôi thực sự không thể chạy thoát. Tôi bị hất văng ra ngoài, trong lòng cảm thấy một cơn nóng máu muốn bùng phát, nhưng tôi vẫn cố gắng cầm cự.
Chỉ cần tôi buông lỏng, công lực sẽ tan biến, và điều chờ đợi tôi chỉ là chớt đuối. Không, tôi không thể chớt đuối được. Lúc đó, adrenaline trong tôi bùng phát. Tôi quay đầu kích hoạt năng lượng của huyết cầu và sức mạnh của hồ ly 9 đuôi. Dù sao cũng không thể chạy thoát, cùng lắm là sau 18 năm lại thành một người hùng. Nhưng ngay khi huyết cầu xuất hiện, con quái vật đột nhiên dừng lại, có vẻ hoang mang. Ánh mắt nó không ngừng dõi theo huyết cầu. Người ta nói rằng yêu quái có thuộc tính rồng đều thích chơi với quả cầu, kiểu như rồng đùa với ngọc. Có vẻ như thứ tròn trịa này quả thật thu hút con quái vật. Thấy vậy, tôi liền điều khiển huyết cầu bay qua một bên. Con quái vật lập tức đuổi theo huyết cầu. Lúc này tôi mới có cơ hội. Con quái vật đó hung dữ thì hung dữ, nhưng trí tuệ thì sao bì được với con người. Huống chi tôi còn là người đứng đầu trong nhóm lão lục. Đột nhiên tôi nghĩ ra một cách. Sinh vật này mạnh đến mức không thể đối đầu trực tiếp, nhưng nếu bày trận pháp để kiểm soát nó, có lẽ còn có thể ứng phó được. Ngay sau đó, tôi lấy ra ngũ hành lệnh kỳ rồi bơi xuống đáy hồ để bày trận. Nhưng ngay khi tôi vừa niệm chú, tôi phát hiện huyết cầu sắp bị con quái vật nuốt chửng. Điều này chắc chắn không thể được. Huyết cầu chính là thứ bảo mệnh của tôi, hơn nữa nó còn có thể tăng cường tu vi. Tôi vội vàng thu hồi lại huyết cầu, nhưng con quái vật liền đuổi theo huyết cầu và lao về phía tôi. Đúng lúc đó, một luồng ánh sáng trắng từ thiên linh của tôi bay ra chắn trước mặt tôi. Công tử, ngài bày trận trước đi, ta sẽ cầm cự nó một lát. Đó là hồ ly 9 đuôi đang dùng ý niệm giao tiếp với tôi. Khi đối diện với hồ ly 9 đuôi, con quái vật rõ ràng có chút chần chừ. Mặc dù đạo hạnh của hồ ly 9 đuôi đã tổn hại nhiều, nhưng cô ta vẫn là một đại yêu thời viễn cổ với khí thế rất mạnh. Sau một lúc do dự, cuối cùng con quái vật cũng tấn công hồ ly 9 đuôi. Hồ ly 9 đuôi linh hoạt né tránh liên tục, giống như đấu bỏ vậy. Tôi lập tức tiếp tục bày trận, nhưng một lúc sau, dường như hồ ly 9 đuôi cũng không chịu nổi nữa, suýt nữa thì bị con quái vật cắn trúng. May mắn là đột nhiên có một chiếc búa sắt ném tới, thu hút sự chú ý của con quái vật đầu rồng. Hiện tại tôi không thể dừng giữa chừng việc bày trận. Tôi nhìn kỹ lại thì phát hiện ra Tiểu Béo đã quay lại. Chắc cậu ấy sợ tôi bị con quái vật giết nên quay lại cứu tôi. Cả Đại ca Thạch cũng đã theo đến, nhưng cậu ấy vẫn còn hơi run rẩy. Con quái vật đầu rồng sau khi bị Tiểu Béo đánh trúng, liền chuyển sang tấn công cậu ấy. Tiểu Béo cũng hoảng loạn. Đại ca Thạch đứng bên cạnh dùng xiên đâm, nhưng đâm mấy lần cũng không xuyên qua được lớp vảy của nó. Khi con quái vật quay sang tấn công Đại ca Thạch, cậu ấy phát huy được lợi thế của mình dưới nước, chạy rất nhanh. Cứ thế ai đánh con quái vật thì nó đuổi theo người đó. Nhưng con quái vật vẫn là chúa tể dưới nước, dù kéo dài cũng không chống đỡ nổi. Lớp bảo vệ của Tiểu Béo bị đánh bay, hồ ly 9 đuôi cũng không giữ nổi. Khi thấy họ sắp không cầm cự được nữa, cuối cùng tôi cũng hoàn thành trận pháp. Tôi liền phóng ra 2 nhát đao bùa từ tay áo. Lần này đao bùa trúng đích vào con quái vật, nó bị lực đẩy lùi đi một đoạn và rơi mất 2 mảnh vảy. Con quái vật lập tức trở nên cực kỳ giận dữ, nó quay đầu lại và điên cuồng lao về phía tôi. Đó chính là kế hoạch của tôi, dẫn nó vào giữa trận pháp của mình. Khi nó tiến vào trung tâm trận pháp, tôi nhanh chóng nhảy ra, rồi tôi kết ấn bằng cả 2 tay để kích hoạt trận pháp. Một trận pháp lớn lập tức hiện lên. Con quái vật bị nhốt bên trong, nó không hiểu được sức mạnh của trận pháp, liền lao vào tấn công tôi. Nhưng đầu nó đâm vào màn chắn của trận pháp và bị bật ngược trở lại. Nó lao vào nhiều lần nhưng vẫn bị đẩy lùi. Đùa à, trận pháp này là nhờ sức mạnh của trời đất tạo thành. Một con quái vật nhỏ bé làm sao chống lại được sức mạnh của trời đất. Lúc này hồ ly 9 đuôi nhanh chóng trở về thức hải của tôi. Tiểu Béo và Thạch Giang Tùng cũng bơi đến. Ánh mắt của Thạch Giang Tùng vẫn đầy sợ hãi. 2 lần làm việc cùng tôi, cậu ta suýt mất mạng cả 2 lần. Làm nghề vớt xác cả đời, nhưng chưa bao giờ gặp phải chuyện kỳ quái như lần này. Mà giờ cũng không biết con yêu thú này là gì, trông rất lợi hại. Không biết trong nó có yêu đan hay không, nếu có thì để bồi bổ cho vợ tôi thì tốt quá. Không hiểu được thì cứ mang về để bắt ra xem thử. Sau đó, tôi kết ấn một lần nữa, trận pháp nhanh chóng thay đổi, màn chắn bao vây con yêu thú bắt đầu thu nhỏ lại, giữ nó trong một phạm vi rất hẹp. Nó không thể bơi nổi nữa, tôi liền ấn thiên cương lên người nó. Con quái vật bị thiên cương hút chặt và giãy giụa không ngừng, nhưng dù thế nào cũng không thoát khỏi sự khống chế của trận pháp. Nó quá hung dữ, muốn thu nó vào thiên cương phải hút lấy một phần đạo hạnh của nó. Sau khoảng 5 phút, con quái vật mới chịu yên. Tôi liền niệm một câu chú, một luồng kim quang lập tức bao phủ con quái vật và thu nó vào thiên cương. Sau khi giải quyết con quái vật, chúng tôi đều thở phào nhẹ nhõm. Nhưng cũng đã ở dưới nước quá lâu, cả 3 người vội vàng bơi lên để thở. Tiểu Kiếp, cậu bắt được con quái vật gì vậy? Sao trông giống như rồng? Chắc chắn không phải rồng. Ai đời rồng lại nhỏ thế này, lại còn có thân hình của một con cá sấu nữa. Có lẽ chúng ta phải mang về để hỏi Bát Gia, ông ấy chắc chắn sẽ biết. Tiểu Kiếp, cậu thật sự đã mở mang tầm mắt cho tôi. Lần trước là Tử Bá, lần này lại là sinh vật quái dị này. Sao cậu luôn gặp phải những thứ kỳ quái thế này? Tôi cũng không biết, nhưng vẫn còn một việc quan trọng. Quất Tiểu Á vẫn còn dưới hồ, nhưng nếu chỉ còn Quất Tiểu Á thì dễ xử lý. Chúng ta 3 người lên thuyền nghỉ chút đã. Tôi sẽ để Na Tỷ và Tử Bá xuống nước bắt Quất Tiểu Á. Nhưng tôi đã ra lệnh trước, chỉ được bắt sống, tuyệt đối không để cô ta hồn phi phách tán. Khoảng chừng 4-5 phút sau, một luồng hắc khí bỗng bốc lên từ mặt hồ. Thấy vậy, Đại ca Thạch lập tức ném ra một dây xích có buộc đồng tiền.
Tay lập tức trói chặt Quất Tiểu Á. Thấy Quất Tiểu Á bị bắt, tôi liền thu lại những hồn ma. Nhưng Quất Tiểu Á lập tức trừng mắt nhìn chúng tôi và chửi mắng. Đàn ông các người không có ai tốt cả. Cô nói gì vậy? Nghe cứ như chúng tôi làm gì có lỗi với cô vậy. Cô có thể nói Ngô Kiếp là người xấu, nhưng tôi là người tốt mà. Tôi còn chưa từng nắm tay con gái nữa. Tiểu Béo, cậu tỏ ra tốt bụng gì với một con ma nước vậy? Có phải Tiểu Hoa bảo các người đến bắt tôi không? Cho các người ít tiền, các người liền không cần biết đúng sai mà bắt tôi. Tôi chưa từng hại người ở đây bao giờ. Bây giờ chưa hại, nhưng sau này có thể sẽ hại người. Dù sao cô cũng là quỷ vật, oán khí sẽ ngày càng lớn. Bắt cô lần này, chúng tôi không muốn làm gì quá đáng, chỉ muốn cho cô một cơ hội đầu thai. Đưa cô đi siêu độ. Sau đó, tôi vỗ lên thiên cương ấn và thu Quất Tiểu Á vào trong. Mọi chuyện đã xong, cái hồ lục quật này từ nay sẽ không còn mối nguy hiểm nào nữa. Sau đó, chúng tôi quay trở về nhà cũ của Lão Chu. Lão Chu và chú Hổ đang đợi chúng tôi ở sân. Cậu Ngô, mọi chuyện xử lý thế nào rồi? Tất cả đã xong xuôi rồi. Cụ bà đã ngủ chưa? Chưa ngủ đâu, bà cũng đang đợi các cậu về. Mời bà cụ ra đây để bà gặp lại cố nhân một lần. Sau đó, tôi thả Quất Tiểu Á ra khỏi thiên cương ấn. Bà cụ vừa thấy Quất Tiểu Á thì lập tức bật khóc. Tiểu Á ơi, bà có lỗi với con. Năm xưa nếu không phải vì bà tiết lộ chỗ ẩn náu của người bán hàng rong, thì con đã không chết. Tất cả là lỗi của bà. Con hãy giết bà đi, Tiểu Á ơi. Vừa nói, cụ bà vừa bước đến trước mặt Quất Tiểu Á. Nhìn cảnh đó, tôi cũng thấy căng thẳng. Theo lý mà nói, nếu Quất Tiểu Á muốn giết cụ bà, thì đã có rất nhiều cơ hội rồi. Con bé không oán hận cụ bà sao? Bà không sợ sao? Bà không sợ, bà sống cũng đủ rồi. Bà có lỗi với con. Thấy cụ bà không ngừng rơi nước mắt, sự oán giận trong mắt Quất Tiểu Á dần tan biến. Tôi chưa bao giờ trách bà, cũng không trách ai cả. Nếu có trách, thì chỉ có thể trách bản thân tôi. Tôi đã nhìn nhầm người. Nghe Quất Tiểu Á nói vậy, cụ bà khóc lớn. Cuối cùng, cụ bà đã được tha thứ từ lời nói của Quất Tiểu Á. Cụ bà đã có thể thanh thản. Tiểu Hoa, tôi phải đi rồi. Cuộc đời này sống thật mệt mỏi. Hy vọng kiếp sau, chúng ta vẫn là chị em tốt. Nhìn thấy oán khí của Quất Tiểu Á lúc này đã tiêu tan, tôi liền bắt đầu đọc kinh siêu độ. Rất nhanh sau đó, Quất Tiểu Á đã được siêu thoát. Sau khi làm xong mọi việc, vẫn còn một việc quan trọng. Đó là con quái vật đầu rồng khiến tôi rất tò mò, tôi phải về Yến Bắc hỏi Bát Gia xem rốt cuộc đó là vật gì. Thì ra quái vật đầu rồng thân cá sấu cũng là con của rồng. Lúc tôi vừa siêu độ xong cho Quỷ Tiểu Nha, ông chủ Chu liền nói vội: thiếu gia Ngô thật vất vả rồi, yên tâm đi, tôi nhất định sẽ không bạc đãi thiếu gia đâu. Ông chủ Chu, anh hãy bàn lại với chú Hổ của tôi nhé, tôi mệt rồi, phải về nghỉ ngơi, hồi phục linh lực. Chuyện bàn giá cả thì để chú Hổ lo, tôi mềm lòng không làm được. Sau đó ba chúng tôi quay về xe chờ đợi. Khoảng 10 phút sau, chú Hổ đến xe, nét mặt phấn khởi. Chú Hổ, anh ấy đã bàn được bao nhiêu tiền? Ông chủ Chu cũng khá rộng rãi, cho chúng ta 5 triệu. Thẻ ở đây. Sau khi đưa thẻ cho tôi, chú Hổ liền xoay người rời đi. Chú Hổ cũng hiểu, lần này làm việc, tôi còn mời Thạch Giang Tùng đến giúp, và có cả Tiểu Béo nữa, đương nhiên phải chia phần. Sau đó tôi nhìn họ và nói, chắc chắn không thể giải quyết hết. Lần này chúng ta có 5 triệu, ba người chúng ta chia đều nhau. Tiểu Kiếp, sao trí nhớ của anh lại kém thế? Tôi đã nói với anh rồi, sau này những việc như thế này tôi chỉ lấy 1/5 là đủ. Dù sao thì công việc cũng do anh tìm về, tôi chỉ đến giúp một tay thôi, không cần phải cho tôi nhiều như vậy. Tiểu Kiếp, tôi đến giúp anh không phải vì tiền. Hai anh em mình đã từng vào sinh ra tử với nhau, nếu không có anh, tôi đã mất mạng từ lâu rồi. Anh Thạch, tôi biết chứ, nhưng chuyện nào ra chuyện đó. Người ta thường nói một đồng cũng làm khó anh hùng. Chúng ta tuy là người tu hành, nhưng cũng cần tiền để mà sống. Anh không thể không nhận một đồng nào được. Nếu không, lần sau tôi không dám nhờ anh giúp nữa đâu. Nếu vậy thì tôi cũng không khách sáo nữa, cho tôi như Tiểu Béo là được. Chia cho tôi 1 triệu là đủ. Vậy quyết định thế nhé. Chia tiền xong, Thạch Giang Tùng liền rời đi, không nói với chúng tôi anh ấy ở đâu. Chắc là sợ bị tôi làm phiền rồi, lần sau chưa chắc tôi tìm được anh ấy. Tối hôm đó chúng tôi ngủ lại trên xe. Sáng hôm sau, chú Hổ đã đặt vé máy bay. Chúng tôi liền bay thẳng về Yến Bắc. Tôi phải nhanh chóng tìm Bát Gia xem con quái vật đầu rồng này có nguồn gốc từ đâu. Vừa bước vào nhà, tôi liền lớn tiếng gọi từ bên cạnh. Bát Gia, ngài qua đây một chút, tôi có thứ hay ho muốn cho ngài xem. Thằng nhóc này vừa vào nhà đã la hét om sòm, có thứ gì hay mà muốn cho ta xem? Lấy ra xem nào, để ta mở rộng tầm mắt chút. Bát Gia, tôi bắt được một con quái vật ở một đầm nước ở Tứ Xuyên, rất hung dữ. Tôi không biết đó là thứ gì, không biết ngài có nhận ra không? Nó trông thế nào, mau thả nó ra xem thử đi. Lập tức tôi bấm thiên cang ấn, thả con quái vật đó ra. Vừa được thả ra, nó liền gầm lên một tiếng giận dữ với tôi còn chưa kịp hiểu chuyện gì, thì nó đã há miệng phun nước về phía tôi. Ngay lập tức tôi và Tiểu Béo bị hất văng đến tận cửa. Nhưng chúng tôi chỉ nghe thấy tiếng Bát Gia phấn khích reo lên, trời ơi, phát tài rồi, phát tài rồi. Tôi và Tiểu Béo xui xẻo lếch thếch bước tới, lúc này trong sân đã xuất hiện những ký tự phù văn, trói chặt con quái vật lại. Bát Gia, rốt cuộc đây là con quái vật gì vậy? Sao thằng nhóc nhà cậu đi đâu cũng gặp may thế này? Phát lớn rồi đây, rốt cuộc cậu bắt nó từ đâu vậy? Sau đó tôi kể lại đơn giản chuyện ở đầm Nguyên Khố cho ông nghe. Trời ạ,
cậu đúng là sinh ra đã mang số xui xẻo. Cả đời có đến 18 kiếp nạn, vậy mà lần nào cũng tìm được báu vật hiếm có. Bát Gia, rốt cuộc đây là quái vật gì? Nó là một loài rồng, đó là thần thú nước, là con trai thứ 7 của Chân Long. Chỉ là nó vẫn đang trong giai đoạn ấu niên, pháp lực còn yếu, nên mới rơi vào tay cậu. Nếu nó đã trưởng thành, thì đừng nói là cậu, ngay cả Bát Gia ta ra mặt, cũng chưa chắc bắt được nó. Thứ này có lợi ích gì không? Nó có yêu đan trong người không? Lấy ra cho vợ tôi bồi bổ sức khỏe. Bát Gia nghe thấy liền trợn mắt mắng tôi, thằng nhóc thối tha, đây là con của Long tộc, mà cậu lại muốn lấy cho vợ cậu bồi bổ sao? Đúng là lãng phí của trời, không biết tốt xấu gì cả. Con nhỏ như vậy, chưa luyện được yêu nguyên đâu, nhưng mà nó là báu vật toàn thân, phải trên người nó có thể dùng làm phù chú mạnh mẽ, xương cốt có thể chế tạo pháp khí. Ngay cả máu của nó, người thường uống vào cũng có thể kéo dài tuổi thọ. Nhưng ta không khuyên cậu giết con này đâu, dù sao nó cũng là Long tộc. Giết nó đi thì cậu đừng mong vượt qua kiếp nạn, vì sẽ phải chịu thiên phạt đấy. Con của Long tộc là thần thú trong muôn loài yêu quái, bất cứ yêu vật nào cũng phải sợ hãi khi cảm nhận được khí tức của nó. Giữ nó bên cạnh cậu cũng là một trợ thủ tốt, quan trọng là cậu tu luyện công pháp thuộc tính nước, nó đi theo bên cậu thì rất hợp với Cửu Kiếm Hàn Băng của cậu đấy. Được rồi, nghe Bát Gia hết, nhưng mà thứ này hung dữ lắm, không nghe lời tôi. Không sao, con rồng con này vẫn còn nhỏ, rất dễ thuần phục. Bát Gia có thể giúp cậu. Tiểu Kiếp, lấy thanh kiếm gỗ đào của cậu ra. Con phải làm gì đây, Bát Gia? Trước tiên phải làm cho con rồng này nhận chủ, chỉ cần nó nhận cậu làm chủ, nó sẽ không rời cậu nửa bước. Suốt đời nó chỉ nhận một mình cậu, nhưng nó là Long tộc, bẩm sinh rất kiêu ngạo, nên cậu phải đánh nó thật mạnh. Đánh đến khi nó chịu phục thì thôi, sau đó để nó nhịn đói 3 ngày. Nghe vậy, tôi liền lấy kiếm gỗ đào ra và đánh nó, nhưng suýt nữa thì bị nó tông trúng. May mà Bát Gia kịp thời đánh nó. Tiểu Kiếp, cậu chưa ăn cơm à? Đánh mạnh lên cho ta, dùng hết mọi pháp môn của cậu, đánh đến khi nó chịu thua. Tôi hít một hơi sâu, vận dụng Huyền Chân Ngộ Nguyên Công, đồng thời nhờ vợ tôi dùng yêu lực tăng cường. Tôi lại lao vào đánh con rồng, lần này tôi đánh rất mạnh, khiến nó ngã lăn xuống đất. Nó lại định lao vào tôi, nhưng lập tức bị Bát Gia đánh bay. Tôi lại tiếp tục đánh, cứ như thế lặp đi lặp lại hàng chục lần, cho đến khi con rồng nằm rạp xuống đất không cử động được nữa. Lúc đó nó đã kiệt sức không còn phản kháng, tôi mới thu nó lại vào Thiên Cang ấn. Thì để nó nhịn đói 3 ngày đã. Tôi còn hỏi Bát Gia xem rồng ăn gì. Bát Gia bảo rằng rồng là loài ăn thịt, cứ có thịt là được. Chắc là con rồng này ở đầm Nguyên Khố toàn ăn cá. Qua trò chuyện với Bát Gia, tôi còn biết một chuyện khác. Nước trong đầm Nguyên Khố sở dĩ mạnh mẽ như vậy là nhờ ảnh hưởng của khí rồng từ con rồng này. Sau đó tôi nhờ chú hổ ra chợ mua ít thịt bò về, để nó đói 3 ngày rồi lại thả ra đánh tiếp. Đánh đến khi nó không bò dậy nổi mới cho nó ăn. Ban đầu nó rất kiêu ngạo, nó không chịu ăn chút nào, vậy là lại phải đánh thêm một trận, cho đến ngày thứ 6, nó mới chịu khuất phục. Nửa tháng sau vẫn như vậy. 1 tháng sau, con rồng đã rất nghe lời tôi cưỡi nó chạy nhanh như gió, phải nói rằng đúng là thần thú. Nếu lão đạo sĩ nhếch nhác kia nhìn thấy thần thú của tôi, chắc chắn sẽ ghen tị lắm. Thế rồi sau khi tôi nghỉ ngơi hơn 1 tháng, lại có một vụ làm ăn tìm đến. Là ông chủ Bành đến từ Phúc Kiến, còn dẫn theo một cô con gái rất xinh đẹp. Vừa thấy tôi, ông Bành vội vàng chào hỏi, chào thiếu gia Ngô, chào, từ lâu đã nghe danh ngài. Hôm nay tôi đến đặc biệt để gặp ngài, nhưng vừa nhìn ông Bành, tôi đã cảm thấy ông ta gặp vận xui. Ông chủ Bành, ông đã gặp phải chuyện gì vậy? Năm nay tôi đầu tư một khoản tiền lớn để xây dựng một nhà máy, thuê một đám công nhân vào làm việc. Còn chưa làm được bao nhiêu, thì đám công nhân đã lần lượt đổ bệnh, có người còn hôn mê bất tỉnh. Đưa đi bệnh viện, các bác sĩ cũng không tìm ra nguyên nhân. Bây giờ chẳng kiếm được đồng nào, mà ngày nào cũng phải đền tiền. Thiếu gia Ngô, cậu có thể đi cùng tôi một chuyến, xem rốt cuộc là chuyện gì không? Ông đã từng mời ai xem phong thủy chưa? Rồi, tôi đã mời mấy thầy phong thủy đến xem giúp. Họ đều nói phong thủy nhà máy của tôi có vấn đề. Họ cũng đã sắp xếp lại một chút, nhưng không giải quyết được vấn đề gì cả. Công nhân lại tiếp tục hôn mê thêm vài người, bây giờ họ không dám đi làm nữa. Nhà máy đã phải ngừng hoạt động, ngày nào cũng mất một đống tiền. Chưa kịp để tôi trả lời, chú hổ đã nói, thiếu gia, người ta đã đến tận nơi rồi, chúng ta qua xem thử đi. Tôi nghĩ cũng đúng, bây giờ cũng đang thiếu tiền. Lần trước từ ông chủ Chu chỉ được chia có 3 triệu, không nhiều lắm. Điều an ủi duy nhất là tôi có được một thần thú rồng. Tôi chưa từng đến Phúc Kiến, đi qua đó xem cũng tốt. Sau đó tôi đồng ý khởi hành sau 2 ngày. Ông chủ Bành để lại địa chỉ và 1 triệu tiền đặt cọc. Chú hổ, lần này chú đừng đi theo bọn cháu, tôi với tiểu béo đi là được rồi. Tại sao vậy, thiếu gia? Chú ở lại phát triển tình cảm với chị Hoa đi. Tôi thấy 2 người giờ khá thân thiết rồi, hy vọng chú có thể tiến xa hơn. Cố gắng đón chị ấy về tứ hợp viện sớm, sinh cho chú một cậu bé mập mạp. Thiếu gia, tôi thích nghe câu này đấy. Hôm qua tôi còn đi ăn với cô Hoa, còn nắm tay cô ấy nữa. Ôi chao, vui lắm luôn. Sau đó, chú hổ hớn hở đi tìm chị Hoa. Tiểu Cương, tại sao không cho chú hổ đi theo? Tôi cũng không rõ nữa, có cảm giác bất an trong lòng. Đặc biệt là cô con gái của ông chủ Bành, khiến tôi có cảm giác không thoải mái. Là cô ấy có vấn đề à? Tôi thấy cô ấy đẹp mà. Cậu có phải thích cô ấy rồi không? Đâu có, đừng nói bậy.
Nói rồi, tiểu béo xấu hổ chay đi. Sau đó 2 ngày, tôi ở nhà vẽ thêm ít bùa vàng để mang theo, cảm giác chuyện này không hề đơn giản. Hôm sau, tôi cùng tiểu béo lên đường đến tỉnh Phúc Kiến. Chú Hổ Tử sẽ ở lại Yến Bắc. Chiều chúng tôi đã đến sân bay Phúc Kiến. Con gái của ông Bành Tiểu Linh, rất nhiệt tình khi gặp chúng tôi. Cô ấy trực tiếp đưa chúng tôi đến khách sạn lớn để ăn uống và nghỉ ngơi. Khách tùy chủ tiện, họ đã sắp xếp như vậy thì chúng tôi cũng nghe theo. Khi bữa ăn gần kết thúc, ông Bành có chút ngại ngùng nói: "Cậu Ngô, trong nhà máy của tôi có vài công nhân mãi không tỉnh lại. Tôi cũng không biết nguyên nhân là gì. Sau bữa ăn, cậu có thể đi cùng tôi đến chỗ bác sĩ xem thế nào được không?" "Được thôi, không vấn đề, chúng ta có thể đi bất cứ lúc nào." Nói rồi, chúng tôi lên xe của ông Bành và đi đến chỗ bác sĩ. Theo lời ông Bành, từ khi nhà máy xây xong, công nhân bắt đầu có triệu chứng buồn nôn và ói mửa. Thậm chí có người còn ngất xỉu. Những công nhân này được đưa đến bác sĩ nhưng không phát hiện được gì bất thường. Các chỉ số sinh tồn của họ đều bình thường, nhưng gọi mãi vẫn không ai tỉnh lại. Rất nhanh tôi đã đến chỗ những công nhân đang hôn mê. Tôi nghĩ rằng có thể họ đã đụng phải thứ gì đó không sạch sẽ nên hồn phách bị kéo đi, hoặc là bị ma quỷ nhập vào. Nhưng khi tôi mở thiên nhãn ra xem, tôi không thấy có bất kỳ khí âm sát nào quanh đây. Căn phòng rất sạch sẽ, những người này trông giống như chỉ đang ngủ say. Tình trạng này thật kỳ lạ, tôi chưa từng gặp trường hợp như vậy. Lúc đó, tôi bước đến cạnh một bệnh nhân, tôi mở mí mắt anh ta ra để kiểm tra đồng tử và lòng trắng. Sau đó, tôi bắt mạch cho anh ta. Bất ngờ thay, mọi thứ đều rất bình thường. Sau đó, tôi lấy kim bạc châm vào vài huyệt vị. Nhưng những người này không hề có phản ứng gì. Lúc này, tôi thực sự bối rối. Ông Bành, họ đã như thế này bao lâu rồi? Hôm nay đã là ngày thứ 5 rồi. Họ không ăn, không uống, chỉ có thể truyền dịch để duy trì sự sống. Ông Bành, tình trạng của những công nhân này tôi đã xem qua. Họ không phải bị tà khí quấy nhiễu, có lẽ chỉ còn cách đến nhà máy của ông để kiểm tra. Có thể ở đó chúng ta sẽ tìm được manh mối. Được thôi, nếu không phiền, cậu Ngô đi cùng tôi đến nhà máy một chuyến nhé. Hãy xem thử tình hình thế nào. Bây giờ chưa được, nếu thật sự phong thủy nhà máy có vấn đề, cần phải kiểm tra vào ban ngày, vì ban đêm có những chi tiết nhỏ khó nhìn rõ, có thể xảy ra sai sót, khi đó sẽ rất phiền phức. Nếu đã vậy, tôi sẽ sắp xếp cho cậu Ngô và cậu Béo nghỉ ngơi ở khách sạn. Sáng sớm mai, tôi sẽ lái xe đưa các cậu đi tham quan nhà máy. Nói rồi, ông Bành lái xe đưa tôi và Tiểu Béo đến một khách sạn sang trọng. Điều khiến tôi bất ngờ là ông Bành không sắp xếp cho tôi và Tiểu Béo ở chung phòng. Thay vào đó, hai phòng nằm khá xa nhau. Sau khi về khách sạn, tôi gọi Tiểu Béo vào phòng và hỏi: "Tiểu Béo, cậu có thấy điều gì kỳ lạ không?" Khi ông Bành cùng con gái đến tứ hợp viện tìm chúng ta, trên người ông ấy đầy âm khí. Đường tối đen, sắc mặt ảm đạm, nhưng con gái ông ấy lại không hề có vấn đề gì. Những công nhân trong nhà máy cũng không có dấu hiệu bị ma ám. Điều đó có nghĩa là gì? Có nghĩa là sáng mai, chúng ta phải đến hiện trường xem thử. Tôi thực sự muốn phun một ngụm máu vào mặt Tiểu Béo. Trông chờ vào cậu ta nghĩ cách, chẳng giúp ích được gì. Cậu ta thậm chí không bằng chú Hổ Tử, đúng là một kẻ ngốc nghếch. Sau khi Tiểu Béo rời đi không lâu, tôi nhàn rỗi nên ngồi thiền trên giường. Tôi định luyện công phu Huyền Chân Ngộ Nguyên, nhưng không lâu sau, tôi nghe thấy tiếng gõ cửa. Tôi tưởng là Tiểu Béo, nhưng mở cửa ra thì thấy đó là Bành Tiểu Linh. "Tiểu thư Bành, cô có việc gì sao?" "Cậu Ngô, tôi cảm thấy cậu vẫn chưa ngủ, nên mang cho cậu một ly sữa. Nghe nói uống sữa buổi tối giúp ngủ ngon hơn. Vậy thì cảm ơn tiểu thư Bành nhé." "Cậu Ngô, cậu không mời tôi vào ngồi một lát sao?" Không thể phủ nhận, Bành Tiểu Linh rất đẹp, nhưng cô ấy lại toát lên một vẻ quyến rũ đầy ma mị. "Tiểu thư Bành, trời đã khuya rồi, chúng ta ở chung một phòng, e rằng không hay lắm." "Cậu Ngô, không ngờ cậu lại là người truyền thống như vậy. Tôi là con gái còn không sợ, cậu còn lo gì chứ?" "Sợ tôi ăn thịt cậu à?" Nói rồi, Bành Tiểu Linh nhào tới định ôm tôi. Tôi vội vàng nói để đẩy cô ấy ra. "Tiểu thư Bành, dù cô có ngủ với tôi hôm nay, thì tiền công vẫn phải trả đủ. Không thiếu một xu." Lúc này, Bành Tiểu Linh sững người, ánh mắt cô ấy nhìn tôi như nhìn một kẻ ngốc. Cô ấy chỉ lắc đầu ngao ngán. "Cậu Ngô, nghỉ ngơi sớm đi, sáng mai chúng ta sẽ khởi hành." Sau khi Bành Tiểu Linh rời đi, tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Trong người tôi, hồ ly 8 đuôi luôn sẵn sàng giúp tôi phòng bị. Tôi có linh cảm rằng Bành Tiểu Linh không đơn giản, cô ấy đến gặp tôi, có thể sẽ còn gặp Tiểu Béo. Sau đó, tôi thả linh hồn quỷ mị theo dõi cô ấy. Không ngoài dự đoán, cô ấy nhanh chóng đến phòng của Tiểu Béo. Khi cửa mở ra, một mùi hôi thối nồng nặc bốc lên. "Mùi gì mà thối quá vậy?" "Xin lỗi tiểu thư Bành, tôi vừa vào nhà vệ sinh, nó bị tắc rồi, cô có thể gọi nhân viên đến xem giúp tôi được không?" Ngay lập tức, Bành Tiểu Linh bị mùi thối xua đuổi. Tôi nhìn thấy qua linh hồn quỷ mị và không khỏi phục Tiểu Béo. Thằng nhóc này lần nào ở khách sạn cũng làm tắc nhà vệ sinh. Không hiểu nó đã giải quyết bao nhiêu nữa, nhưng qua chuyện này, tôi càng khẳng định Bành Tiểu Linh có vấn đề. Tôi vội dùng truyền âm phù gửi cho Cát Tang, bảo anh ta triệu tập anh em. Tuy tôi không biết cha con Bành lừa tôi đến đây để làm gì, nhưng chắc chắn không phải ý tốt. Có thể là kẻ thù nào đó của tôi, nhưng điều lạ là tôi không cảm nhận được Bành Tiểu Linh là người luyện pháp. Ngay cả ông Bành cũng chỉ là người bình thường. Chẳng lẽ họ dùng pháp thuật cao siêu nào đó để che giấu khí tức? Tất cả vẫn còn là một bí ẩn với tôi phải hết sức cẩn thận từ đây trở đi.
Sáng sớm hôm sau, tôi nhận được tin nhắn từ lão đạo sĩ Lôi Thôi. Ông ta hỏi tôi có phải lại có vụ lớn không? Trong đầu ông ta lúc nào cũng chỉ nghĩ đến tiền bạc. Để kích thích tinh thần của ông ta, tôi bảo đó là phi vụ lớn. Có nhiều tiền, bảo ông ta đến ngay. Sau đó, ông Bành lái xe đưa tôi và Tiểu Béo đến nhà máy. Tôi mới nhìn sơ qua, đã thấy có gì đó không ổn. Đường đến nhà máy của ông Bành lại có một ngã ba. Đây là điều tối kỵ trong phong thủy xây nhà máy. Ai có chút kiến thức phong thủy đều biết cổng nhà máy không nên đối diện ngã ba. Điều này gây ảnh hưởng đến tinh thần của mọi người, làm rối loạn suy nghĩ, giảm khả năng ra quyết định và phán đoán. Nhưng đó không phải là vấn đề chính. Khi tôi mở thiên nhãn nhìn về phía nhà máy, tôi thấy bầu trời phía trên đó đầy mây đen u ám. Xung quanh môi trường rất tệ, hoàn toàn không phù hợp để xây dựng nhà máy. Sau đó, chúng tôi từ từ tiến vào nhà máy. Ông Bành dẫn tôi đến khu sản xuất của công nhân. Lúc này, những máy móc đều dừng lại, nhưng vừa bước đến gần, tôi đã thấy không ổn. Rõ ràng có một luồng sát khí rất nặng. Tuy nhiên, sát khí không đủ để gây ngất xỉu. Chợt nghĩ lại, tôi đã hiểu ra, cha con nhà Bành rõ ràng đang bày trò gì đó. Những gì xảy ra trong nhà máy này có thể chỉ là một cái bẫy. Mục tiêu thực sự của họ chính là tôi. Những công nhân nằm trong bệnh viện trước đó rất có thể cũng là do họ giở trò. Nếu đã vậy, tôi sẽ phối hợp với họ diễn trò, đồng thời quan sát kỹ bố cục nơi đây, xem có mai phục nào không. Sau đó mới tính bước tiếp theo. Cậu Ngô, cậu đã thấy gì chưa? Tạm thời chưa thấy gì cả. Tôi cần ra ngoài kiểm tra thêm, xem bố cục phong thủy xung quanh nhà máy, rồi mới đưa ra kết luận. Được, tôi sẽ đi cùng cậu. Không cần đâu, tôi định leo núi, phải lên cao mới nhìn được toàn cảnh. Các người cứ ở đây chờ, đừng ở trong xưởng, sát khí nơi này rất nặng, sẽ không tốt cho các người. Sau đó, tôi cùng Tiểu Béo rời khỏi nhà máy, nhanh chóng đi về phía một ngọn đồi gần đó. Vừa ra khỏi nhà máy, tôi nghe thấy giọng của Cát Tang vang lên trong đầu. Anh Ngô, đã tìm thấy rồi. Tốt, cứ giữ nguyên vị trí. Mọi thứ nghe theo lệnh tôi. Táo La và bọn họ đã đến chưa? Chưa đến, tôi đi nhanh nên đã tới trước. Được rồi, ổn, tôi đoán đối phương sẽ không ra tay ngay. Tôi không cảm nhận được có ai mai phục quanh đây. Tôi cũng đã đi kiểm tra xung quanh, không thấy có gì khả nghi. Nhưng anh Ngô vẫn phải cẩn thận, khí tức ở khu vực này có chút kỳ lạ, một cảm giác khó tả. Yên tâm đi, họ đã để lộ sơ hở, chúng ta sẽ chuẩn bị trước, có phòng bị sẽ không lo ngại. Nói xong vài câu, Cát Tang rời đi. Từ chỗ này, tôi có thể nhìn thấy toàn cảnh nhà máy. Nhìn qua một lượt, tôi bất giác rùng mình. Bố cục phong thủy của nhà máy này tệ hại vô cùng. Cùng lúc phạm vào hai thế đại kỵ của phong thủy. Các cậu đã nghe qua về Bạch Hổ ngẩng đầu, tam suy thất bại chưa? Đây là một điểm cực kỳ xui xẻo trong phong thủy. Sau khi tôi cảm nhận rằng cha con nhà họ Bành dường như đang bày mưu với tôi và anh Mập đã quyết định bỏ mặc họ để lên núi gần đó xem xét. Không ngờ những gì tôi nhìn thấy lại khiến tôi sững sờ. Ở phía tây của nhà máy có một tòa tháp cao, nhưng phía đông lại hoàn toàn trống trải, gần như không có công trình nào. Cảnh tượng này chính là Bạch Hổ ngẩng đầu, giống như con hổ trắng đang đứng dậy vậy. Điều này sẽ mang đến tai họa cho nhà máy, nhẹ thì tai nạn, nặng thì thương vong. Nhà máy này không chỉ phạm phải kiêng kỵ Bạch Hổ ngẩng đầu, mà còn ứng với thế cục tam suy thất bại. Phong thủy ở đây hoàn toàn hỗn loạn, âm khí quá thịnh, dương khí suy yếu. Tam suy nghĩa là gì? Đó là suy tàn về thân, về gia đình và vận mệnh. Ở lâu trong môi trường như vậy, cho dù mạnh mẽ đến đâu cũng không thể chịu nổi. Không biết ai đã chọn nơi này để xây nhà máy, có lẽ người chọn địa điểm đã cố tình gây hại cho chủ nhà máy. Dường như tôi chợt hiểu ra điều gì đó. Phong thủy với Bạch Hổ ngẩng đầu và tam suy thất bại này không phải tự nhiên mà hình thành, mà là có người cố ý sắp đặt. Chẳng hạn như tòa tháp cao không xa kia, nếu phá bỏ nó, phong thủy sẽ không còn nguy hiểm như thế này. Ngay khi tôi nhớ lại lời dạy của thầy Thấm, tôi chợt nhận ra có điều gì đó không ổn. Tòa tháp không xa kia hẳn là một vật trấn yểm, dường như nó đang trấn áp thứ gì đó. Hơn nữa, tôi đã cảm nhận được luồng âm khí đậm đặc từ phía nhà máy. Điều này cho thấy dưới lòng đất nhà máy rất có thể đang chôn giấu thứ gì đó đáng sợ. Khi tôi còn đang suy nghĩ, Tiểu Kiếp, nhìn kia, có một ông lão đang chăn cừu. Chúng ta mua một con cừu về ăn nhé, đó chắc là người địa phương. Đi nào, anh Mập, chúng ta đến hỏi thăm ông ấy. Ông ơi, chúng cháu đến đây du lịch bị lạc đường. Chúng cháu muốn hỏi thăm ông chút chuyện. Chúng cháu muốn đến chơi ở tòa tháp đó. Ở đấy có gì hay không? Các cháu đừng đến đó làm gì, chẳng có gì vui đâu. Trên núi chỉ có một tòa tháp đá thôi. Các cháu nên đi chơi chỗ khác thì hơn. Tòa tháp đó có điều gì kỳ lạ à? Ông có thể kể cho chúng cháu nghe không? Các cháu hỏi chuyện đó làm gì? Buổi tối các cháu xem truyện tranh Hồ Tiên Chuyển Thế là được rồi, không phải thú vị hơn sao? Không phải ông không muốn nói cho các cháu biết, mà là tòa tháp đó đã được xây từ lâu lắm rồi. Lúc đó ông còn chưa được sinh ra nữa, nhưng nghe nói, từ khi tòa tháp được xây xong, nơi này thường xuyên gặp chuyện lạ. Nhiều người đi qua đây vào ban đêm đều gặp sự cố kỳ quái. Họ còn nhìn thấy nhiều người mặc áo giáp xếp hàng đi qua. Điều này khiến mọi người hoảng sợ. Sau khi xây xong tòa tháp này, mọi thứ đã yên bình hơn nhiều. Nghe ông ấy nói, tôi càng thêm chắc chắn về suy đoán của mình. À, ông ơi, nhà máy đó xây từ khi nào vậy? Họ sản xuất cái gì ở đó? Nhà máy đó à, xây từ năm ngoái đấy. Tôi còn quen với chủ nhà máy đó, một thanh niên ở làng bên cạnh. Khi cậu ấy mua mảnh đất đó, nhiều người đã khuyên không nên xây nhà máy ở đó vì chỗ đó không tốt.
nhưng cậu ấy không nghe, còn bảo chúng tôi mê tín dị đoan. Quan trọng là đất ở đó rẻ nên cậu ấy vẫn xây nhà máy. Nhà máy vừa xây xong chưa đầy nửa năm, cậu ấy đã gặp tai nạn giao thông và qua đời tại chỗ. Vợ cậu ấy sau đó tái hôn, đứa con cũng đi theo mẹ. Bố mẹ cậu ấy vốn đã yếu, nghe tin con trai qua đời, họ cũng lần lượt qua đời vào đầu năm nay. Thật đáng thương biết bao, thật là một câu chuyện đau lòng. Nếu cậu ấy chịu nghe lời khuyên, đã không đến nỗi như vậy. Giờ nhà máy đó thuộc về ai? Có phải vẫn là của vợ cậu ấy không? Nghe nói gần đây nhà máy được cho thuê, nhưng chỉ hoạt động vài ngày. Rồi xảy ra chuyện lạ, những người làm việc ở đó tự dưng ngất xỉu mà không rõ lý do. Trong làng chúng tôi có 2 người còn đang nằm viện. Những gì ông lão nói với tôi thực sự rất quan trọng. Điều này càng khẳng định suy đoán của tôi, đó là cha con nhà họ Bành hoàn toàn đang lừa dối tôi. Ông Bành nói rằng tòa nhà này do ông bỏ nhiều tiền xây dựng, nhưng thực tế không phải vậy. Ông ta chỉ thuê lại nó, tất cả chỉ để giăng bẫy tôi. Rõ ràng họ đã lên kế hoạch tỉ mỉ để hại tôi. Được rồi, muốn chơi chiêu với tôi sao? Vậy để tôi cho họ thấy thế nào là cao thủ thực sự. Sau đó, tôi nhắc nhở ông lão chăn cừu. Ông ơi, tôi có tin vui cho ông đây. Tập mới nhất đã có trên top rồi. Ông muốn xem thì lên đó mà xem nhé. Nói xong, tôi cùng anh Mập tiến về phía tòa tháp. Tôi cũng gọi cho hiệu trưởng Kim để hỏi. Hiệu trưởng Kim, tôi có một câu hỏi muốn hỏi ông. Là cậu Ngô đó à? Có chuyện gì cứ nói thẳng đi, đừng ngại. Tôi muốn hỏi, ở vùng Trương Châu, tỉnh Mân, trong lịch sử có trận chiến nào lớn không? Trận nhỏ cũng được. Trong thời Đồng Trị, từ năm thứ 3 đến năm thứ 4, tàn quân Thái Bình Thiên Quốc bị quân nhà Thanh bao vây tại Trương Châu. Cuối cùng, tàn quân phải đầu hàng, nhưng quân Thanh nuốt lời, giết sạch tất cả không tha một ai. Những lời hiệu trưởng Kim kể càng củng cố thêm phán đoán của tôi. Đây chính là chiến trường xưa. Thông thường, sau mỗi trận chiến lớn, hai bên đều tổ chức lễ cầu siêu quy mô lớn. Họ mời nhiều hòa thượng và đạo sĩ để an ủi linh hồn những người đã khuất. Nhưng với những binh lính đã đầu hàng rồi bị giết thì lại khác. Họ đã đầu hàng nhưng vẫn bị giết sạch. Điều này đương nhiên gây ra nhiều oán hận. Những oan hồn chưa được siêu độ thường rất mạnh. Có thể trong tòa tháp đó còn điều gì bất ngờ. Nghĩ vậy, tôi cùng anh Mập tiến thẳng về phía tháp đá. Ông lão bảo không được tới đó vì chỗ đó rất tà khí. Cậu nghĩ chúng ta sợ à? Dù tháp này có tà ma đến đâu, cũng không bằng lũ quỷ trong thiên cang ấn của tôi. Cũng đúng, ngay cả đám tà tu cũng phải cúi đầu trước cậu. Chúng tôi nhanh chóng tiến tới dưới chân tháp. Tôi xem xét kỹ quanh tháp, thấy trên thân tháp có nhiều phù văn nhỏ. Có vẻ đây là yếu tố quan trọng trong một trận pháp. Tôi quyết định bước vào bên trong tháp. Bên trong tháp khá hoang tàn, phần gạch đất giữa tháp dường như đã bị xới lên. Nhìn vậy, tôi cùng anh Mập bắt đầu đào. Theo tôi biết, để phong ấn hàng ngàn oan hồn bị thảm sát, chỉ xây tháp phong thủy là không đủ. Bên trong tháp chắc chắn phải có vật trấn yểm, có thể là gương bát quái, lệnh kỳ hoặc pháp khí như bùa chú, ấn pháp. Những thứ đó mới giúp trấn hồn. Có khả năng pháp khí trấn hồn dưới tháp đã bị thay thế. Dĩ nhiên, đây chỉ là suy đoán của tôi. Nếu muốn hại người, tôi sẽ lợi dụng những oan hồn chôn dưới nhà máy đó. Chắc chắn phải dụ đối thủ vào trong nhà máy. Những oan hồn đó đã tồn tại hàng trăm năm, ngay cả quỷ vật trong thiên cang ấn cũng không sánh nổi. Sau khoảng 20 phút, chúng tôi đào được một hộp sắt. Bên trong quả nhiên có vật gì đó. Anh Mập nhanh chóng nhấc chiếc hộp lên. Khi mở hộp ra, tôi sững người. Bên trong hộp có một thanh đao và một thanh kiếm. Tiểu Kiếp, đây chắc là báu vật phải không? Chúng ta bán lấy tiền được không? Không được, những thứ này không nên bán. Ai mà đem bán sẽ gây họa cho cả dòng họ.